right, and there you go, it turns on. Okay, hello guys, welcome to another video, writing correction video by Johnny. Chào mừng các bạn một cái video mà sửa bài writing khác của Johnny nha. So in this video, I will be correcting the handwriting for my students, for students from class IELTS 36. 4 bạn từ lớp IELTS 36, hôm nay thầy sẽ sửa bài cho các bạn. Okay, so we are working on Cambridge 10, Test 3, Writing Test 2. The Cambridge Practice Test number 10, Academic Book, Test 3, Writing Test 2. And then this particular test 2, I have made a video explaining how to do, like, you know, positive development and negative development, both of them. So I hope that you have watched that before you go and watch this video. Okay, if you haven't, please, that video can be found in a video before this in the playlist. Okay, mà đã có một cái video hướng dẫn cái cách làm cái bài Writing Test 2, Test 3 trong khối Cam 10 Academic này. Nó nằm ở một cái video khác, nó nằm video trước cái video này trong cái danh sách phát đó. Các bạn nếu mà chưa coi thì hãy coi đó trước nha. Rồi quay lại video này sau. Tại video này là mình sửa bài tập cho các bạn học sinh của mình. Alright, so let's look at this one. They say countries are becoming more and more similar because people are able to buy the same products anywhere in the world. Do you think this is a positive or negative development? Cái đề bài là gì? Những đất nước đang ngày càng trở nên giống nhau bởi vì con người ta có thể mua cùng một cái loại sản phẩm y chang nhau bất kỳ nơi nào trên thế giới. Thì cái câu hỏi nó hỏi là đây có phải là một sự phát triển tích cực hay là một sự phát triển tiêu cực? So basically, development here stand for the whole thing here, not just one thing, okay? Cái sự phát triển này là gì? Sự phát triển này nó bao gồm cái hai ý lận. Thứ nhất là đất nước đang trở nên ngày càng giống nhau. Thứ nhì là con người ta có thể mua cùng một loại sản phẩm bất kỳ nơi nào thế giới. Đó chính là hai sự phát triển lận. Nếu mà các bạn thiếu mất một cái phần nào đó thì các bạn sẽ bị trừ điểm rất nặng tại vì làm không đúng yêu cầu đề. Remember that if you miss out on any of these ideas, you think that the development here is country are becoming more and more similar, but you neglect this part, then your test response point will be not so good, you know. Remember, you have to address everything in the essay title, okay? Read the essay title carefully. What do they ask you to do? Phải đọc thật kỹ đề coi người ta yêu cầu mình cái gì rồi mình mới biết làm nha mọi người. Không có để rơi rớt ý hoặc là cái gì cả. Now, so basically, let's check it out. Miss Tuna's writing. 259. Wow, how could you manage? 259, 259 ghê vậy. Cô đặng dữ vậy. How can you be so concise? Miss came in, it's 299, 299. Miss One, it's Miss One. Your paragraphs are not very clear. I don't know where it ends, you know, but it's 265, 265. Cái bài em nó tách ra cái chỗ nào nó không có rõ lắm. Anh tách giùm thầy đi. I don't know where it ends. Can you just split it for me? And then this towel, basically it's 266. Okay, conclusion with a normal C. I hope, be careful. Remember, because this one, they do not ask for your opinion much, I think. Do you think, okay, so they ask, do you think it's a positive or negative development? So you can use one I. Only one I, personal pronouns in the essay. But that's it, don't overuse it. Người ta hỏi là mình, người ta hỏi mình, do you think this is a positive or negative development? Người ta hỏi mình, đây có phải sự phát triển là tích cực hay tiêu cực hay không? Hỏi các bạn á, do you think? Thì mình được quyền sử dụng một cái đại từ nhân xưng I trong bài. Nhưng mà không sử dụng nhiều quá vậy nha. Một cái thôi, một từ thôi. Alright, Miss Na. When quality of life is improved day by day, demand for consumption could be more diversified.
Let's say when the quality of life, khi mà chất lượng cuộc sống is improved day by day, demand for the demand for consumption could be more diversified. Khi mà chất lượng cuộc sống được cải thiện ngày qua ngày, hàng ngày, thì cái nhu cầu mà cho sự tiêu thụ nó có thể mà được làm đa dạng hóa hơn, could be more diversified. Okay. Want to buy. How can we improve this one? Want to buy. People not only desire. Anh dùng chữ desire ở sau rồi. Oh, you desire already? Well, not Yes. only wish for, or maybe say, people not only wish to purchase, maybe mong muốn mua sắm, không chỉ mong muốn mua sắm những sản phẩm nội địa trong nhà. People not only wish to purchase domestic products, but also desire to experience foreign ones. Okay, good. Very good. Okay. Cái câu dẫn dắt, hai câu dẫn dắt này khá hay. These two leading sentences are quite good. It seems to adapt to this demand. Cái khúc này á, ba cái câu này thật sự không có kết nối lắm. Các bạn coi ý đi. The three sentences here are not very well linked together. Khi chất lượng cuộc sống được cải thiện ngày qua ngày, phải cái nhu cầu cho sự tiêu thụ có thể là được làm đa dạng hóa hơn. Chấm. Con người ta không chỉ mong muốn mua sắm những sản phẩm trong nhà nội địa, mà cũng mong muốn có được trải nghiệm những cái sản phẩm của nước ngoài. Chấm. Nó dường như là thích ứng với cái nhu cầu này. Phải. Nó có vấn đề gì về cái sự liên kết, you know, there's a problem with the linkage between these ideas, you know. Em là ý là để mà đáp ứng cho cái nhu cầu này nhé. Then we say to adapt to this demand. Để đáp ứng với nhu cầu này. To adapt to this demand, nowadays consumers are able to purchase the same products anywhere in the world. Để đáp ứng cái nhu cầu này, to adapt to this demand. Nowadays consumers are able to purchase the same products anywhere in the world, thanks to nations becoming more and more similar. Nations, huh? Okay. So basically you mentioned the reasons. Okay, good. Bạn nêu ra cái lý do năm nay luôn. In my opinion, there are several benefits for this development. Okay, you mentioned that. Okay, you're going into the benefits essay now. Okay, các bạn đi vào cái phần viết tích cực này. Okay. Alright, for the number one advantage is saving. The number one advantage is saving significant time and cost for people. So this is not a present continuous form, okay? It's not, đây không phải hiện tại tiếp diễn đâu. Dạ. Cái lợi ích số 1 là cái việc mà tiết kiệm. Cái việc mà tiết kiệm. Cho nên cái này nó là dạng danh từ. This act like a noun. It doesn't act like a kind of verb, ing, like for present continuous form, you know. Nó là cái dạng mà động từ verb in mà đóng vai trò như là danh từ, chứ không phải là hiện tại tiếp diễn ở đây. Nhưng mà thực sự mình chỉ nói cho nó rõ mọi người hiểu thôi. I'm only explaining things for you to understand it. You save a significant time and cost for people. Waiting nearly 3 weeks to receive them actually is better. Yeah. Because you wait to receive them first before you can use them, right? Mình phải nhận được nó rồi mới dự sử dụng chứ. To receive them, it's much more logical, you know, nghe nó hợp lý hơn. Yeah.
New arrival products. I think here it's a kind of compound adjective, new arrival. Now it's a compound adjective, so you must have this hyphen, okay? Cái chỗ này nó đóng vai trò, cái từ này đóng vai trò như là cái cụm tính từ để bổ nghĩa cho products vậy đó. Các bạn phải có dấu gạch ngang vậy nha. Hyphen, quickly update new arrival products. More of a shipping cost. Could be nearly zero because domestic goods through electronic commerce, they could use discount shipping fee, vouchers, even free ships. No, we don't say free ship, we say free shipping. Nếu mà thế thì em phải sửa cái chỗ mà chữ nearly này, tại vì nó bị lặp chữ nearly ở phần tên này. Sorry? Yes, trong cái đoạn nearly, approximately. Could be near zero thì đúng hơn. Because zero here is a noun, you know, so you must this one must be on kind of adverb. Wait, near is actually adverb of position. Near này là cái adverb mà chỉ cái vị trí của một cái gì đó. It's not nearly zero. It could be near zero. Okay. Yeah. Could be near zero. Cái logic nó hợp lý. The logic works good. I mean, you must work on your logic first before you work on how to improve the vocabulary and how the way to write, okay? Cái logic nó nghe phải hợp lý trước khi mà các bạn tính tới cái chuyện dùng những từ cao sang hơn, you know, cao siêu hơn. You mean electronic commerce websites or apps? Mua đồ trong nước thông qua những cái website hoặc là apps thương mại điện tử. They could use, I mean this one it's optional, but it makes things more clear, you know. Cái chỗ này nó làm cho mọi thứ nó rõ ràng hơn chút xíu nữa. Yeah. They could use discount shipping vouchers or even free shipping. This one, shipping, acts like an adjective to give information about the word vouchers. But this one, it's like a noun, you know, so it's okay to repeat the word shipping in this case. Trường hợp này lặp lại chữ shipping ổn, tại vì cái shipping đầu tiên này nó là tính từ. Bổ nghĩa cho chữ voucher, danh từ. Còn shipping này là danh từ. Nó không bị tính như là trường hợp như lặp lại từ. Alright, besides benefit for consumer, there's a highlight detonation. Có một cái sự highlight, có một cái sự điểm sáng quan trọng, đánh dấu giữa những quốc gia. Ý em là điểm sáng. Điểm sáng hả? Dạ. There's em nói là một cái điểm tốt nữa, nhưng mà besides the benefits for consumer. Em dùng sai cái liên từ rồi, hàng chi người tử. Bên cạnh cái gì đó thì thường là nó có một cái điều gì đó nó không tốt. I think your conjunctions use is a bit wrong here, because what you say is that basically they are benefits for consumers, but there's the best point is what? It's not the opposite, so I don't think you should use besides here. Among the benefits for consumers. Xuyên suốt những cái lợi ích, trong suốt những cái lợi ích dành cho người tiêu dùng thì sao? Trong suốt những lợi ích dành cho người tiêu dùng thì sao? Có cái highlight, có một cái điểm mà rất đáng kể giữa những quốc gia. Among the benefits for consumer, there's a highlight, or what's it? Okay, highlight, okay, between nations. When multinational corporations set up manufacturing actually. Set up, we don't say set up manufacture, we say set up factories, you know. Nó nghe nó hợp lý hơn nếu mà ghi là đặt ra những nhà máy. Set up factories in other countries.
which often have low cost of labor. These companies many employees to operate, it would decrease employment recognitions. Cái ý này thực sự là nó bổ trợ thêm cho cái khúc bên trên này. Yeah. This part actually gives more information about this part, you know. But it seems like this sentence, this company need many employees to operate. It's a reason, you know. It's a reason why multinational corporations set up factories, you know. Cái này nó giống như cái lý do tại sao mà mấy công ty đa quốc gia này phải tạo dựng nhà máy xí nghiệp nhé. Tại vì những công ty này cần nhiều nhân viên để operate. So this is a reason, you know. So I think you should make it like a sentence, a new sentence, you know. As this company, okay, as here mean because, you know. Cái chữ as ở đây nó có nghĩa là because. Bởi vì it would decrease the unemployment rate. Câu thầy vừa sửa là cái câu kết quả. Sorry? Em nghĩ là cái câu thầy vừa sửa là cái câu kết quả đấy chứ. Tại vì các cái công ty đấy nó xét nhiều cái nhà máy ở các nước khác nhau để mà có cái nguồn lao động rẻ, thì dẫn đến là những cái công ty đấy nó cần nhiều nhân lực để mà vận hành. Thì mình nghĩ là thêm một chữ S ở đây cũng được. Oh yeah, it should not be here, sorry. So basically maybe no, maybe just at the result. Alright, so these. Thus, bởi vì thế thì sao? This company need many employees to operate. Thus, it would decrease the unemployment rate of the nations. Okay. Những công ty này cần những nhân viên để vận hành, phải vì lẽ đó nó sẽ giảm cái tỷ lệ thất nghiệp của những quốc gia. When the income of citizens is higher, they would purchase more to upgrade living conditions. To upgrade their living conditions thì đúng hơn. Nó nghe nó hợp lý hơn. To upgrade their living conditions, leading to massive good consume. I pressed on the wrong button, so it's like, okay, shouldn't do that. Okay, leading to massive good consume. This is a typical way. Okay. To help nations improve wealth and develop more, while other countries which have not use lower hiring costs. Cái câu này nó nên kết hợp với nhau. So this thing actually, this sentence should combine together. You know, you should combine together. I think because it sounds like it's separate. It's a bit everywhere. You know, it's not linked. Nên kết nối mấy câu này lại với nhau, tại vì cảm giác như là nó vẫn chưa có kết dính với nhau lắm về cái ý nghĩa logic. Đây là một cách điển hình để giúp những đất nước cải thiện cái gia sản, tài sản và phát triển thêm, trong khi những đất nước khác mà có những công ty đa quốc gia sử dụng cái giá thành thuê mướn lao động rẻ tiền hơn, như một hệ quả của chuyện gia tăng lợi nhuận. What? Cái logic, the logic doesn't flow. I mean, it doesn't sound great as a result of increasing profit. I was like, what? Vì ở phần phía trên thì em bảo là có cái điểm tốt cho giữa các quốc gia, thì em nên là em muốn nói là có những quốc gia mà họ được cải thiện lao động ấy, thì nhưng mà nó vẫn gây ra sự hiểu lầm, không hiểu rõ. I'm still confused, you know, that's why.
As a result, it increases profit. But not as a result of increasing profit, you know. Mình xài sai cái chỗ này rồi. As a result, it increases profits. Như một hệ quả nó gia tăng lợi nhuận, chứ không phải là vì cái hậu quả, vì cái hiệu quả của chuyện gia tăng lợi nhuận mà mấy công ty này mới sử dụng giá thành rẻ hơn, you know. It's like this is a result of this, not the other way around, you know. Not the other way around, không phải ngược lại đâu. Mình phải biết cái nào là cái hiệu quả, cái nào là cái kết quả của cái nào. You need to know which one is the result of which one. It's a win-win situation, okay. There's still something here I'm not really... I'm still confused about here. Nó vẫn có một cái gì đó chỗ này cần cải thiện. There's still something here. Em nghĩ là hay là tách từ cái đoạn mà while other countries ra đi thầy. I think this part is not really good. Vâng. To help nation improve well and develop more. As multinational firms use lower carrying costs, it increases profit. Therefore, this is a win-win situation. Đây là một cách tốt để giúp những đất nước cải thiện cái tài sản, gia sản và phát triển thêm. Bởi vì khi mà những cái công ty đa quốc gia sử dụng cái giá thuê lao động rẻ hơn, nó gia tăng lợi nhuận. Vì lẽ đó, đây là một tình huống cả hai đều thắng. Các bạn thấy cái logic nó flow tốt hơn không? You see the logic flows better now. This is typical way to help nations improve wealth and develop more, comma. As multinational firms use lower hiring costs, it increases profit. Therefore, this is a win-win situation. Các bạn thấy cái logic nó chạy một cách trơn tru hơn không? Yes. Okay, there you go. Don't forget to use the right linking words, okay? Mấy cái từ nói quan trọng lắm á. Sử dụng đúng nó mới tốt được. Some of the fact of this advance. This advance mean this development. Okay, good. Moment. Okay. Okay, I need it for my throat. Benefits for both consumer and nations. Both consumer and nations. What? In sum, the fact that this conveys bring benefit for both consumer and nations. End the sentence there. It doesn't mean anything, you know. Cái không có nghĩa, câu này không có nghĩa. Nhìn tóm tắt lại, cái sự thật hiển nhiên rằng cái sự phát triển này mang lợi ích cho cả người tiêu dùng và các quốc gia. Chấm. Cái nghĩa nó chưa có kết thúc ở đây. Cái câu nó còn phải có cái gì đó nữa. I mean, this sentence doesn't end there, you know, the meaning is not clear. Therefore, people should be proud of it instead of having worries. Cái khúc này nó dư thừa này, mà nó làm cái câu của nó không có nghĩa. This part is redundant and it makes the sentence not understandable. Đó, các bạn thấy không? Cái nghĩa của nó nghe nó ổn hơn không nè. Nhìn chung, cái phát triển này, sự phát triển này đem lợi ích cho cả người tiêu dùng và các quốc gia. Chấm. Vì lẽ đó, con người ta nên
tự hào về nó thay vì có những nỗi lo. In sum, this advance brings benefit for both consumers and nations. Period. Therefore, people should be proud instead of having worries. The logic flows much better now. You know? But what I'm worried about here is, how many words is this? 255! Oh. Wow! Nguy hiểm dữ như na. Why would you put it like too near to the limit, you know? It's a bit hazardous, you know, dangerous. Okay, you say this is the number one advantage. But this is for people, right? But this is for nations, isn't it? Một cái cho people, cái cho nation, đúng mọi người. Okay, I agree. Good. I mean, your logic has been improved now, Miss Na. Okay, Miss Kim Yun. As a natural steps in economic development, and more company bring the product to the world market. Như là một bước đi tự nhiên trong sự phát triển về kinh tế, phải ngày càng nhiều các công ty đem các sản phẩm của họ lên đến thị trường thế giới. The products to the world market. Thus, people can have more chances to own them in any place. Vì thế con người ta có thể có nhiều cơ hội hơn để mà sở hữu chúng ở bất kỳ nơi nào. To own them in any place. As a result, there's a growing trend between countries toward being similar. Như một hệ quả, có một cái xu hướng đang gia tăng giữa các quốc gia hướng về cái chuyện giống nhau. Growing trend between countries toward being similar. And then many benefits may flow from this. This sentence seems a bit off, you know. Cái câu này nó nghe nó hơi bị lạc ra nha, và nó không kết nối. There's no linkage between this sentence and the others. How can we help this? Giúp câu này kết nối sao đây các bạn? Many benefits may flow from this. You can make it, it's better to say there are many benefits from this new development, you know. Mình có thể ghi là có nhiều lợi ích cho cái sự phát triển này, thay vì nói là những lợi ích có thể nó chảy ra từ chỗ này. You know, there are many benefits there are many benefits from this development. Okay. One of these advantages is that it makes the lives of expatriates easier. Một trong những cái lợi ích là rằng nó làm cho cái cuộc sống của những người expat, những người mà đi ra nước ngoài lao động nó dễ dàng hơn. Nowadays, cái chỗ này hay bị thiếu chính tả, bị sai chính tả là nowadays. There are quantities of people. What? Có những số lượng người hả? Có một lượng lớn người. There are a large number of people. We don't say there are quantities of people, you know. Có một số lượng lớn người thì nghe nó ổn hơn nhiều, thay vì là có một số lượng người. There are a large number of people. Actually, a large number. Is one, you know. So there is. Là một thì là there is. Số ít mà. There is a large number of people who migrate to another country to search for a desired life and job or to study. These people are likely to expect to have things from their homeland. What are things here? Not clear. Không rõ ràng cái này. It's not clear here. To have items. Let's use the word items. But what kind of items?
Item is it's a better word in this case because item it's more specific than things, you know. Cái chữ item, vật dụng á, nghe nó rõ ràng hơn nhiều cái nghĩa so với những chữ những thứ mà, you know. What's your idea? Tell me. Tại vì ở dưới em ví dụ là những cái đồ ăn hoặc là nguyên liệu của nấu ăn cơ. Well, these are items because here you mentioned about like dietary ingredients to cook or something like that. Yes. Oh yes, to have item to reduce nostalgia or simply to maintain habits. Therefore, nothing could be more wonderful if people can purchase these items on site. On site. It's on site. What? Để mà làm cho ý tưởng này rõ ràng hơn, một ví dụ sẽ được given sẽ được cho như theo sau đây. You do not need to have this sentence, you know, in order to make this idea more clear. We don't need to write like this. Let's just say to exemplify. Để ví dụ. Nhưng mà nó cũng không sai đúng không thầy? Nó kỳ quái chứ không phải là nó không có sai. Tại vì tự nhiên trong cái bài mình ghi là để làm cho điều này dễ dàng hơn, tôi sẽ cho một ví dụ ngay bây giờ. It's like it sounds very weird, you know. Yes. To exemplify when people go abroad. Dietary habits can be changed because of different food between nations. Những món ăn khác nhau đấy, hay là nói về thức ăn nói chung. You mean food in general or different types of food? In general. Okay, so food without S, mà không có S. Nhìn chung thôi. Which may lead to uncomfortable feeling or even bad health. If there is food or materials of the countries here. I don't think let's use the word ingredients, okay? It's more specific in this case. Mình dùng cái chữ nguyên liệu, cái nguyên liệu nấu ăn thay vì là material, vật liệu. Nghe hợp lý hơn trong trường hợp này. Yes. There's food or ingredients of the country there. The problem would be gone. Cái vấn đề nó sẽ biến mất. Well, it's say the problem would be gone. It doesn't sound nice. Let's just say if there's food or ingredients of the country there, there would be a significant contribution in improving the quality of life. It would be a significant contribution in improving the quality of life. Okay, the meaning is more clear now. Nghĩa nó rõ hơn rồi đó. Alright, besides, this development might help we don't say humankind, we say mankind. Be careful. Cẩn thận nha các bạn. We say mankind, we don't say humankind, okay? There's nothing as humankind. Cái từ đó không có nha. Experience variety of different culture. Nhưng em thấy cái từ besides đây hợp lý. Hợp lý không? Không. Không hợp lý, tại sao không hợp lý? Why it's not suitable? Vì nếu mà nêu những cái quan điểm mà đồng ý với việc cái này đó là một lợi ích thì mình lên. Oh, so this one also is another good thing. So beside is not a good linking word here. Hai ý đều ủng hộ hết mà. Cái từ beside đấy nó cũng không đồng nghĩa với cả in addition đấy thầy. Besides, kiểu như bình thường bên cạnh đó với thêm vào đó đâu giống nhau đâu. Bên cạnh đó, besides mean like you are stating something a bit different, you know.
Not like something that's also that is also agreeing or disagreeing, you know. Chứ cái beside là nó cạnh đó, nó giống như nó nêu một cái gì đó nó hơi khác biệt chứ không có giống nhau đâu về ý đâu. Cái thầy nghĩ cái này nên đổi. Tại vì dịch nó ra thì là bên cạnh đó thì có phải đồng tình. In addition, let's use the right word, shall we? Xài đúng từ nha. In addition, thêm vào đó, thêm cái this development might have mankind experience. Một cái số lượng lớn những cái hàng hóa, a majority of merchandise, brings culture where it is manufactured, such as clothes. Sao lại tự nhiên lại brings culture? Thấy nó kỳ. This sentence, I feel something's wrong, you know. Chắc là từ sai. Nó mang cái văn hóa mà nơi nó được tạo ra ấy này. Chứa đựng cái văn hóa, dùng từ chứa đựng này. Thì hay hơn đấy. Chứa đựng. Hoặc là đại diện, represent. I think represent is a better word. Yeah, represent. Nó đại diện cho represents. Wait. Represents the culture where it is manufactured, such as clothes. Đại diện cho văn hóa. Where it is manufactured, such as clothes. For example, is it áo dài will start with a big capital letter A. A big capital letter A. Cái chữ áo dài có bắt đầu bằng một cái chữ cái viết hoa A vậy ta? I'm not so sure. Áo dài is a typical and famous traditional dress of the Vietnamese. You remember? The Chinese, the Vietnamese, the Japanese. When you talk about a group of people, you like that, you need the before that. Yes. Khi mình nói một cái nhóm người nào đó thì phải có the đằng trước. The American, the Canadian, the Japanese, the Thai people, the Laotian people, the Vietnamese. Wait, is it famous or is popular? Nó nổi tiếng hay nó thông dụng? Nổi tiếng. I think. Nó nổi tiếng hay nó thông dụng? Nghĩ là nó famous. Maybe it could be famous, you know. Yes. We'll never know. Maybe it's both famous and popular, you know. Có thể nó vừa nổi tiếng, nó vừa là thịnh hành sử dụng thường xuyên. Thanks to multinational companies, it's now present. This is an adjective, you know. Present or absent. Hiện diện hay không hiện diện. It's now present almost all over the globe, and global citizens have a chance to access a part of the culture of Vietnam. Vietnam is one word, you know, remember? Vietnam is one word, okay? Not Viet, space, Nam. Không phải là Việt xong cắt ra Nam nha. Vietnam is one word, remember, please. Nhớ nha. Vietnam is one word. Without much effort. Right. This may lead to a greater consciousness. Wait, a greater consciousness? Một ý thức lớn hơn hay? Một thức vĩ đại hơn, lớn hơn? Không phải là ý thức mà là hiểu biết hơn. Hiểu biết, knowledge. It may lead to a greater knowledge, a better knowledge. I think it's more. It's like this may lead to a
better knowledge, I think, and love to Vietnam. Vietnam. Hiểu biết, knowledge, not consciousness. Consciousness means like you know about what you're doing. Is it right or wrong? Ý thức là đúng hay sai hay là gì đó, something like that. Nếu như ở đoạn này thì chữ love đấy là danh từ hay là động từ thầy? I feel like something wrong with this word, right? Có gì sai cái chữ love này đúng không các bạn? Em muốn dùng nó là danh từ ấy. Oh, this is a noun, of course, because this one is a noun, you see. Cái này cũng phải là noun luôn, nó phải là danh từ luôn. Yes. Better knowledge and love to Vietnam. Once again, Vietnam is one word, you know. For Vietnam. And love for Vietnam. Which is a major plus point to enhance our status in the international arena. Đấu trường quốc tế. Một cái điểm lợi lớn, điểm cộng lớn luôn á, để cải thiện cái trạng thái địa vị chúng ta trong đấu trường quốc tế. Which is a major plus point to enhance our status in the international arena. All right. Good. Okay. So this one is only for expats, isn't it? Good thing for expats. And this one is good for the country. Một cái là tốt cho những người làm công nước ngoài, còn một cái là tốt cho cái đất nước đó đại diện. Alright, in conclusion, the benefits that this development can bring to humankind is undeniable. Nah, we don't say humankind, we say mankind. Hình như lần trước bạn cũng phạm một cái lỗi humankind một lần thì phải. You made this mistake of humankind, I think twice or 3 times already. Please pay attention. Chú ý nha. Chú ý những cái lỗi sai để mình có thể sửa nổi. If you don't pay attention to your mistakes, you won't be able to fix that. Be careful. Những lợi ích mà sự phát triển này có thể đem đến loài người là không thể chối bỏ được. Tức là mình nói đây là một cái điều rất tích cực. So if you write something like this, it means that it's a positive development for sure. Therefore, that this is a good trend to follow. Đây là một cái xu hướng tốt để theo sau. Okay, good enough. Quite good. The logic flows quite well, class. You have learned well. Very good. Các bạn đi đúng hướng rồi đó. You are doing the right way. Going the right direction. Now, Miss One, due to the development technology, transportation is era, international gaps and space. What? As cute? Do sự phát triển của công nghệ và vận tải ở trong thời đại này, những cái khoảng cách quốc tế và cái không gian quốc tế nó không có dễ thương như trước. What do you mean? Not as cute as before. Was like what? Not as cute as before. What? As cute. Ý của chị AQ. Em không biết chữ này. Chị không có hiểu. nhắn I have no không? idea. Miss One, what do you mean? Chị có nhắn không? Yes. Acute means short term, you know, là ngắn hạn. You mean international gaps in space are not as large as before, right? Ý có phải ý One là những cái khoảng trống giữa các quốc gia nó không có còn lớn như trước nữa, right? Chị bảo là nghiêm trọng. Nghiêm trọng là serious or severe, I think. International gaps in space. It's not clear what you mean here. I think it's better to say the gap between countries. Mình sẽ nên ghi là cái khoảng trống giữa những quốc gia. The gaps between countries. Nó sẽ rõ ràng và nghĩa hơn. It's more clear if you say
The gaps between nations or countries. Những khoảng trống giữa quốc gia. Are not as are not as the gap. We say a gap, it's big or small, you know. We don't say the gap is severe or serious. Chúng ta nói khoảng trống thì nó bự hay nhỏ thôi, chứ không nói khoảng trống mà nó nghiêm trọng, you know. Are not as large as before, let's say. Phải xài đúng từ nha mọi người. Are not as large as before. Companies and firms might distribute their goods to various locations on Earth. Earth là tên hành tinh chúng ta không có đào đằng trước nhớ mọi người. You remember? Earth is the name of the planet. It doesn't have the definite article the in front of it. No. Like for example, we say Venus, Mercury, Earth, Mars, Jupiter. We don't say the Mercury, the Venus, the Earth, the Mars. No. We don't say that, okay? Yes. Nhớ nha, tên hành tinh chúng ta không có đào đâu. Trái đất chứ không phải là con, trái đất cái, trái đất chiếc, trái đất như nào. Không có mạo từ giờ đằng trước. Leading to... Okay. Globalization between nations. I still consider to have harmful effects on mankind. Ok, các bạn có thể sử dụng một cái chữ I duy nhất trong bài cũng được. You can use one personal pronouns I in this essay. Sure. Between nations. I think it's because of globalization that leads to the fact that companies and firms can distribute their goods to various locations on Earth, not the other way around. Vì cái vụ toàn cầu hóa là mới dẫn đến chuyện là nhiều công ty có thể bán được khắp nơi thế giới, chứ không phải là ngược lại, you know. Chứ không phải là vì bán được khắp nơi thế giới mà nó mới dẫn đến toàn cầu hóa, you know. You understand globalization wrong, you know. Globalization is what? What is globalization? It's when different countries merge together to do business together and they hire people internationally. That is globalization. And because of globalization, it leads to what? You can find products everywhere. Companies and firms may distribute their goods to various locations on Earth. So this is the cause. This is the result. Not the other way around. Các bạn nhìn thấy không? Do toàn cầu hóa nó mới dẫn đến cái chuyện mà con người ta có thể phân phối sản phẩm khắp nơi thế giới. So basically, just put this one here. There you go. Nhờ vào chuyện toàn cầu hóa giữa những quốc gia, những công ty và companies and firms are the same thing, you know, so use one word only. Hai cái từ này đồng nghĩa nhau mà dùng cái thôi. Companies might distribute their goods to various locations on Earth. Nhờ vào toàn cầu hóa giữa những quốc gia, những công ty có thể phân phối sản phẩm hàng hóa của họ đến nhiều vị trí khác nhau trên trái đất. Although there are some benefits for this trend, I still consider it to have a harmful effect on mankind. Okay, one viết bất lợi. Okay, good. I like it when people have different opinions, you know. Chứ không phải lúc nào cũng 100% nhất trí. Not like, oh, we agree 100%. No! Life is never like that. I prefer to have diversity, you know. 100% nhất trí chứ có việc nào. Acute không phải là nghiêm trọng nha Oanh. Acute là short term, ngắn hạn. I just read your message.
Okay. Now, so the initial drawback of globalization. Wait, you're just talking about globalization now, do you? Okay, I know that this one, the topic, talk about globalization, but it doesn't specify it specifically. So maybe it's a better idea to just say this development, you know. Cái bài này nó biết là nó nói về toàn cầu hóa đấy, nhưng mà nó không có nói rõ toạc ra là nó nói về toàn cầu hóa. Cho nên là các bạn nó vẫn dùng cái chữ development, sự phát triển này thôi. Cho nên thầy nghĩ là không nên dùng cái chỗ này là globalization thẳng ra nha. Mình chỉ nên tập trung vào cái this development của cái đề bài thôi. I think here you should not use the word globalization here. Just focus on this development of the essay. Cái bất lợi đầu tiên của cái này, the unfair competition, sự cạnh tranh không công bằng between giant international suppliers, những nhà cung cấp quốc tế lớn. Having advantages, the advantages, having the advantages of capital, nguồn vốn, có lợi ích nguồn vốn, having the advantages of capital, labor source, and local companies lacking experience. So these two belong to giant international suppliers. Okay, cái khúc này nó chỉ ứng với lại cái international suppliers thôi. So this part belong to international suppliers. Okay, having the advantage of capital and labor force. And local companies lacking experience. Okay. Okay. To exemplify, when Nike and Adidas, the biggest shoe manufacturers, đúng rồi, rất tốt, các bạn phải nêu rõ ra họ là ai. When you mention a name, specific name like this, of company like this, you have to say who they are. Because, of course, maybe some people might not know what Nike and Adidas is. Basically, when you mention a specific name of something like this, you must explain who, what they are. Mình nêu một cái tên cụ thể như bên này, bắt buộc là mình phải giải thích nó là cái gì nha các bạn. The biggest shoe manufacturers came to Vietnam and made a mass volume of consumption. What? Nhà sản xuất giày lớn nhất, những nhà sản xuất giày lớn nhất đến Việt Nam. And made a mass volume consumption here. What do you mean, Miss One? What do you mean here? Tạo ra một cái khối lượng tiêu thụ lớn ha. Ở đây. Em nghĩ là ý chị là khi mà Nike đi đáp họ cái thị trường Việt Nam thì người Việt Nam tiêu thụ cái sản lượng lớn đối với cái loại giày này. Because you're talking about Nike and Adidas, it's a subject here. But your idea is that the people consume that in massive amount, right? So it's a different subject. Cái subject, cái chủ đề ở đây mình đang là Nike and Adidas mà. Mà trong khi đó bạn, ý của anh lại là con người thì người ta tiêu thụ một cái lượng rất là lớn. Nó là cái chủ đề, nó là một cái subject khác rồi. You know, các bạn phải cẩn thận nha. Tại vì cái đổi cái subject một cách đột ngột như vậy, người ta sẽ không hiểu rõ là mình đang nói về cái gì vậy. When you change the subject abruptly like this, people can be like, what do you mean? I'm confused. Dễ gây hiểu lầm đó. Misunderstanding can happen, you know. And made. Well, if you want to say that people consume it a lot, you can say that, okay, they made Vietnam one of their biggest markets.
Mình có thể nói là họ làm cho Việt Nam trở thành một cái thị trường lớn nhất của họ. Tức là nó sẽ là thị trường lớn nhất, tức là con người ta tiêu thụ nhiều nhất. Thì nó không thay đổi cái chủ đề, nó không thay đổi cái subject ở đây nữa, nó vẫn là Nike and Adidas. If you say that, okay, Nike and Adidas made this country their large market, làm cho cái đất nước này trở thành là cái thị trường lớn của họ, and made this country their large market. Then you don't need, then the focus here, the subject of this action is still Nike and Adidas, you know. Mấy bạn hiểu không? Cái vụ này nè, biến cái đất nước này thành cái thị trường lớn của họ, thì cái chủ đề, cái subject ở đây, cái chủ ngữ ở đây nó vẫn là Nike and Adidas. Nó không thay đổi chủ ngữ. Thì nó nghe nó đơn giản hơn không? Người ta sẽ dễ hiểu hơn không? It would be easier if you don't change the subject here, you know. People would understand it easier. Nike and Adidas came to Vietnam and made this country their large market. BTS. The Vietnamese local shoe. Oh, I haven't heard about BTS ever since. I was like, no, BTS. Well, BTS make good shoes, right? Yes. They're Vietnamese. If they're not careful, they can get kicked out of the market. You never know. The Vietnamese local shoe producer intensively face the threat. Well, they face the threat. The threat is intensive, isn't it? Or is it explaining the way they face the threat? Bây giờ thầy hỏi nè, bây giờ đây là cái chữ intensively này, nó miêu tả cái cách mà họ đối diện với cái nguy cơ, hay là nó miêu tả về cái nguy cơ nó mang tính intensive? Cái nào nó đúng hơn? Which one is better? Thì cái phần giải thích thì nó là có hai cái dấu gạch ngang ở hai đầu chứ thầy nhỉ? Hay một đầu nữa? Of course, when you explain something like this, you must have another hyphen here. Ở trên Nike với cả Adidas. Here as well. When you explain something, of course. Oh, that's a good point. Thank you. I forgot. Phải quên mất cái chỗ này. Cái chỗ giải thích này bắt buộc nó phải đóng lại, nó mở ra phải đóng lại nha. When you open an explanation like this with a hyphen here, you must close it with another hyphen there. Mình mở ra một cái giải thích như thế này, có khoảng cách nè, dấu gạch ngang nè, khoảng cách nè, thì cái chỗ này nó cũng phải y chang như vậy, nó phải có một cái dấu gạch ngang vậy, có hai khoảng cách bên trái bên phải. So here the same thing. There must be a hyphen here. Yes. But what I was asking is, does intensively or intensive explain the way they face the threat, or how the threat looks like to them? Thầy không hiểu được cái chỗ này, là cái intensively này là nó thể hiện cái cách mà họ đương đầu với cái nguy cơ, hay là nó miêu tả cái bản chất của cái nguy cơ? Phải không anh? This one? Maybe you cannot answer the thing here because your baby is making a lot of noise. Em nghĩ là bản chất của nguy cơ thầy. Nó là bản chất của nguy cơ thầy. I think the threat is intensive, not the way they face it. Thầy nghĩ ở đây là cái nguy cơ nó mới mang tính là rất là mạnh, chứ không phải là cái cách mà họ đương đầu với nguy cơ là nó mạnh. Như nào? Cái cách mà họ đương đầu với nguy cơ nó không đúng. Chỗ này nó phải là face the intense threat. Intensive means something that you have to do it a lot. You have to put a lot of effort in, you know. Intensive là mang tính giống như là mình phải tốn rất nhiều công sức bỏ vô và trong thời gian ngắn vậy đó. In a short time, you have to put a lot of effort in. That's intensive. But now, the threat is
how can I say, very strong threat. I think the word intense, it's a better word to use. Trong trường hợp này cái chữ threat nó mạnh lắm, cái nguy cơ nó mạnh, nguy cơ nó lớn, thì thầy dùng chữ intense nó hợp hơn là intensive. Face intense threat to lose the share market. Mất thị trường because people could choose the global brands. Market share này. Sorry? Cái chữ này là market share chứ không phải là share market. Market share. The market share, sorry. Phần market share. Of course, it's the market share. Thị phần, yeah, thị phần. The market share. There's a space here. Because people could choose the global brand with good marketing strategies, competitive prices, and famous reputation also already explained how they are popular, you know. So I think good reputation instead of famous reputation, you know. Cái chữ reputation, danh tiếng, người ta không nói danh tiếng nổi tiếng, mà ta nói là danh tiếng tốt. And good reputation. Danh tiếng thì thường có một cái danh tiếng thôi, đâu phải nhiều danh tiếng, you know. Normally we say only reputation is singular. And a good reputation. Okay, good. I mean the logic flows quite well. Cái logic nó chạy khá là tốt và bạn viết khá là dễ hiểu. Good. Slowly your word usage is improving, but still there are room for improvement. Từ từ thì cái cách sử dụng từ các bạn cũng có cải thiện đấy, nhưng mà nó từ từ lắm. Of course you need to take time, you know. Alright. Moreover, despite easy shopping experience, bất chấp cái trải nghiệm mua sắm dễ dàng hả? Despite the easy shopping experience. Mọi người có hiểu tại sao mà có mấy cái câu mở đầu lúc nào tôi có thêm the nhiều không vậy? You understand why I put the here at the leading sentences of the paragraph? Because the leading sentence, but the first sentence basically explains things clearly, what the people should expect to read. So everything should be clear. Everything should be definite, you know. Cái câu đầu tiên nó giải thích ra được cho người đọc là ok, bây giờ cái đoạn này tôi sẽ mong đợi điều gì, tôi muốn đọc cái điều gì ở cái đoạn này. Cho nên cái câu đầu tiên nó quan trọng. Và mọi thứ trong câu đầu tiên này nên có cái mạo từ xác định the để xác định nó, chứ không phải là mông lung nói chung chung như nào. So despite the easy shopping experience, identical choices, những sự lựa chọn giống nhau, identical choices would raise problems for cultural diversity, có thể gây ra những vấn đề, đưa ra những vấn đề cho sự đa dạng văn hóa, would raise problems. Whilst, you're using the British way. Các người Anh luôn. Whilst traditional products usually require a huge amount of time and effort. Oh, wait, what did you write here? Mass produced, right? To make every detail, industrial ones could be mass produced. Okay, so the logic here is, while traditional products usually require a huge amount of time and effort to make every details, industrial one could be mass produced. But I think you can strengthen your argument here with mass produced within a very short time. Mà cái chỗ này có thể thêm một cái ý nữa để làm nó là mạnh hơn cái tranh luận này. Đó là cái vụ mà những cái đồ mà được công nghiệp hóa có thể được sản xuất số lượng lớn trong một thời gian rất ngắn. Thì nó làm mạnh hơn cái tranh luận chỗ này. Nó làm mạnh hơn cái luận điểm của em. Could be mass produced
within a short time. Within a short time frame. Trong một cái khung thời gian rất là ngắn. Within a short time frame. Resulting in normally we try to use the real nouns, not like the verb ing form as nouns. So we would prioritize using real nouns, Thông thường chúng ta sẽ gọi là ưu tiên sử dụng những danh từ thực sự thay vì là những dạng verb in mà đóng vai trò danh từ, So resulting in the rapid spread of its market. Dẫn đến cái sự mà lan rộng mạnh mẽ của những thị trường của nó. As well as being easy to own. Okay. Oh. As well as being easy to own. Okay, cũng như là dễ dàng để sở hữu. For instance, okay. Nestle. Remember, the brand has a E with an accent mark on top, Cái tên Nestle, nó có cái dấu sắc ở trên chữ E nha các bạn. Unilever. Let's check this word out. Nestle. It's Nestle with an E. Accent mark, Yes. How about Unilever? Unilever doesn't have anything. It's a British company. Chỗ này có dấu sắc nha, nhưng mà thực sự mà không biết là có chấp nhận được không. I'm not so sure if in the real exam you'll be accepted if you say E without the accent mark, I think it's okay. Thầy nghĩ là vẫn chấp nhận được nếu mà dùng chữ E không dấu sắc trong cái lúc đi thi. Okay, brands from developed countries. So this one explain what Nestle or Unilever are. Cái chỗ này nó giải thích được Nestle hay Unilever là cái gì nè. This is to say a brand from developed country in many terms. In many terms of life. Terms here is not clear. Actually, it's in many aspects of life. It's better to say aspects of life. Trong nhiều khía cạnh cuộc sống, chứ không phải là trong nhiều cái thời điểm cuộc sống. It's weird. In many aspects of life, it's a better word to say here. Dùng scenario được không thầy? Sorry? Scenario. Scenario? Yeah, You mean this word? Scenario? Yeah. Hoàn cảnh hả? Nó Scenario, có hoàn cảnh, tình cảnh, hoàn cảnh. Well, I don't think in this case scenario is a good word. Because you're talking about food to clothes, that's category of life, Mình nói về đồ ăn và những cái clothes, nó là những cái hạng mục cuộc sống này, đúng không? Chứ không phải là nó là cái hoàn cảnh, it's not. I think here in many Measure. Sorry? Majority. Measure. Majority. Measure được không thầy? Sure. In many aspects of life. Nah, let's just do it later.
Food with clothes in any supermarket in developing countries. Okay, let's thực sự chỗ này á, nó lặp lại chữ country cũng được 1-2 lần nữa sao? You can repeat like once or twice fine. You don't always have to replace. You remember that. Không cần phải lúc nào cũng thay thế không được lặp lại đâu. Thật sự mà nói là vậy. Nhiều khi mọi người extreme quá, câu nào cũng đổi thì nó nghe nó hơi bị quá đáng vậy đâu. It's hard to find their native things. Native things không rõ ràng nè. Thing là cái gì nè? It's not clear what things here means. It's hard to find their native items, right? Items. I think in this case, native is not a right word to use. Native means you are born there. But what you meant to say is there to find their domestic items, right? Những đồ mà nội địa, right? Cho nên chữ native ở đây không phù hợp. So you mean domestic items, not native things. Because native means like you are born there. But the word you are trying to use is domestic, which means it was produced in your country. So domestic items. And the market of their nations. Of their nations. Không, thực sự là như vậy. Bây giờ khó tìm đồ Việt Nam, thực sự cũng khá khó tìm đồ Việt Nam nha. Hay là Trung Quốc không à? Vào các đồ của các nước khác không à? Nowadays sometimes it's hard to find domestic products on the market, you know. It would be very sad to see British going bankrupt, you know. I know British. I bought British stuff. I mean, items when I was younger, but now I rarely hear from them, you know. What's going on with British? Anyone knows? Well, it's grow fast now. Sorry? It's grow fast now when it's adapt with the life. They even hide some to MPT, MTP, MTP to advertise for them, right? Yeah, to advertise. To endorse their products. Endorse their products. So I really appreciate that. But many other Vietnamese brands just disappear. Let me check. You can see, yeah. Bình Tiên. CEO Cindy Wu. I don't know who this person is. Oh, it's a CEO. She might not be the owner of British, I think. Alright. Nó cải tiến nhiều lắm đó thầy. I know. Look at the design. I can see that it looks very much like other kind of shoes. It looks trendy. Yeah, it looks trendy. And then how about the price and the quality? The quality is good and the price is not inexpensive. It's a little bit expensive. It's among like 1 million something. No, just a bit lower, like 700, 800,000. How about the quality? I'm not so sure. Quality is, I think, is okay because I read some good feedback from youngster. Wow, so look at this one. It looks beautiful, isn't it? Yes, and they adapt very well with the market. I agree. Maybe I should. You should try. Buy from them. Maybe. I should buy from them. I should buy from them, I think. Okay. I mean, this design, it looks beautiful and trendy too. Maybe they hire, maybe they hire a professional designer from abroad, you think?
I don't think so because they have some design that really Asian. Really Like Asian. have a dragon on the shoes and some details like that. Right, but it should not look Chinese. Yeah. Otherwise, it will be like, ugh. Okay, I'm being racist now. Okay, fine, but our country has been affected by the Chinese design for like thousands of years, and it looks so ugly. I'm sorry. Let's be honest. Okay, come back here. How to find the domestic items in the market in the nation, therefore. The world could be similar anywhere for our descendants. What? Therefore, the world could be similar anywhere for our descendants. Vì thế, cuộc thế giới có thể giống nhau bất kỳ nơi nào cho những hậu duệ của chúng ta. But then, what's the result of that? Because here, you say there's a problem with cultural diversity, so at the end, you should conclude it with something very related to cultural diversity, you know. Cái chỗ này mình nêu là có vấn đề với sự đa dạng văn hóa, thì cái chỗ này, cái khúc cuối này mình cũng nên là kết lại một cái gì đó mà nó phải liên quan trực tiếp đến cái vụ đa dạng văn hóa. Ví dụ như là giống nhau bất kỳ nơi nào cho những hậu duệ chúng ta, và cuộc sống sẽ rất là mất đi sự đa dạng chẳng hạn. You can mention that life could be so undiverse. And with a low level of diversity, và với một mức độ rất là thấp của sự đa dạng. And with a low level of diversity. So this piece of information support the point you're trying to say here very well. Đó, cái chỗ khúc nhỏ này nó ủng hộ cái luận điểm này rất là tốt, thì nó làm cho người ta ok, hài lòng, người ta đọc cái khúc này, không làm cho người ta cảm thấy giống như là nó hơi lạc ra. You know, this piece of information is vital. It causes people to, or when they read into here, they say, oh, okay, she's still at the low level of diversity, so problem for cultural diversity here. She's still talking about that, not like, you know, floating around to something else. All right. Thank you. Okay, so 2 bad points. Okay. All right. Although it is convenient to have similar shopping experience and life utilities. What do you mean? Cái nhu cầu trong cuộc sống này thầy. I don't know what life utilities here mean, you know. It's strange. Những trải nghiệm mua sắm giống nhau nó có bằng với lại chuyện mà mua được cùng những thứ giống nhau hay không? It's not the same thing. Similar shopping experience. Of course, you can shop in the same website, same thing with everyone else, but doesn't mean that you will shop the same items. You will see the same item. Doesn't mean the same. Nhớ nha, không giống nhau nha. It's convenient to have a similar shopping category đúng không ạ? Have similar arrays of choice. Nhà rất là tiện lợi để có được những cái hàng hà sa số, những cái sự lựa chọn nhìn giống nhau quá. Have similar arrays of choice. And I just don't understand what life utilities here mean. Can you explain? Nhu cầu cuộc sống hả thầy? Nhưng mà cũng không đúng lắm. You mean living needs? Yeah.
Living needs. And the needs of living, I think. It's better to say the needs of living. The needs of living. Những chuyện nhu cầu cuộc sống, the needs of living. Sorry, no duh. Because you want this similar adjective to provide information about area of choice and needs of living. Mình muốn cái chữ similar nó bổ nghĩa cho cả hai cái danh từ, cụm danh từ là area of choice và cái needs of living luôn. Civilization and government. Những nền văn minh nó nghe hơi quá xa, hơi quá đà, you know. When you use the word civilization here, it sounds a bit too far-fetched. It sounds a bit too much, you know. So basically, just say government should protect differences and diversity between nations to have a healthy development. Okay. Okay, good. Tại vì dùng cái chữ civilization, nền văn minh ở đây nó nghe kỳ kỳ như nào. Mặc dù là rất là tiện lợi để có được những cái phạm vi lựa chọn giống nhau và cái nhu cầu sống giống nhau luôn. Những nền văn minh và chính quyền nên bảo vệ sự khác biệt. Nó nghe nó rất kỳ quái, you know, nếu có chữ nền văn minh ở đây nó không phù hợp. So basically, I just put government should protect differences. Alright, em là cư dân, citizen và government. You mean citizen, right? Not civilization, Yeah. right? Yes. There you go. Now it makes sense. Makes sense rồi đó. Những cư dân mới đúng nha, chứ không phải là nền văn minh. Alright, Miss Thảo. Thanks to globalization, people are able to access the same products in every corner of the world. Okay, even though the same, it's exactly what the essay title gives you, but try to make it different, okay? Mặc dù cái chữ the same này đề bài nó có y chang vậy, nhưng mà nó để cho những người mà cỡ band 4, band 5 á, còn hiểu bài được. Cho nên mấy bạn muốn nhắm đến band cao hơn, mấy bạn nên thay đổi nha. Basically, the essay title, they put it in easier English so that people who are at band 4, band 5 can understand the essay. Can understand the essay title, you know. So if you want to reach band 6.5 or 7 or something, you need to improve your writing, use different wording, you know. Muốn đạt được band 5, band 6 rưỡi, band 7 gì đó thì phải cải thiện cách viết nha. But to access, let's just say identical products, sản phẩm giống hệt nhau. Ủa cái chữ này nghe quen quen, cái ý này nghe quen quen vậy Thảo. Trong mọi ngóc ngách của thế giới. This one sounds similar to someone essays. Nghe cái ý này nghe quen quen. Giống thầy à? Ừ. Sounds very similar to mine. Thầy dùng là in everywhere mà. Oh, but I don't know why, but I heard this one sounds like someone's idea somewhere. Nghe giống ai á. Thầy đọc nhiều bài xong rồi thầy viết nhiều cách xong rồi có thể là Maybe I'm paranoid. Maybe I'm just paranoid. Chắc tôi bị lậm quá. Chắc tôi lậm rồi. Tôi đọc nhiều quá tôi lậm. Tôi nhìn đâu cũng thấy paranoid. Maybe I'm paranoid. Okay. Lậm rồi. The same nữa nè. Similar. Ủa cái bài này nó quốc gia giống nhau thôi mà, đâu có con người. The essay title doesn't concern people here. They just say different countries are looking similar, right? Yes. Cho nên đừng có chế ra thêm nha. Tự nhiên có đem con người vô. So basically, it didn't concern people. It just say that nation looks similar. So don't bring people in the picture, you know. Đừng có đem con người vô cái bức tranh chính nha.
Đang có người yêu mất công nữa, lạc đề nữa mất công nữa. In my opinion, this is a positive development. When people everywhere can purchase the same products, it increases the sense of quality. Nó tạo ra một cái cảm giác công bằng ha. Okay. Nó không sai. Well, it's not wrong here. You can just give some opinion here. Có thể cho một vài cái nhận định ở đây, nó đâu sai đâu. Nhưng mà các bạn cẩn thận, nhiều khi nó dư thừa nó lại gây ảnh hưởng đến cái cấu trúc toàn bài nha. Remember, when you put redundant things in there, sometimes it's not wrong, but it affects the link between the ideas of the essay, you know, the coherence. Okay, to begin with, these days people live in. Okay, not everyone buys a variety of things, you know, so often. Let's soften the argument a bit. Hãy làm mềm mại cuộc tranh luận này ra bằng cách dùng những cái từ mà nó nghe nó vẻ nó không chắc chắn lắm. Tại đâu chắc chắn là ai cũng mua một sự đa dạng đồ này đồ kia đâu, nhiều khi mua cùng thứ thì sao? So soften it with often, okay? Or usually, something like that. Which are popular in our country. And it gives more option to the citizens. Nhiều and what? There's so many ands here. And societies. Cái câu đầu tiên ấy thấy cuối câu đầu tiên. Oh, and 3 ands in one sentence. No. Cái nào là hệ quả của cái nào nha. Does nó dẫn đến gì? It gives more options to citizens and they can buy products, any products in their own country. Đó, cái logic nó rõ ràng hơn đó. Nếu mà chỉ dùng những cái từ nối liên kết chính xác, if you use the right conjunctions or linking words, it improves the flow of logic here. To begin with, these days people live in modern societies, so they often buy a variety of things which are popular in other countries. Thus, it gives more option to the citizens, and they can buy any product in their own country. Để mà bắt đầu thì sao? Ngày nay con người ta sống ở những xã hội hiện đại, cho nên họ thường mua một sự đa dạng chủng loại những thứ này thứ kia mà rất là thông dụng ở những đất nước khác. Vì thế nó cho nhiều lựa chọn hơn đối với những người công dân, và họ có thể mua bất kỳ sản phẩm gì ở trong đất nước của riêng họ. Các bạn thấy cái logic nó thuận hơn không? Nó chạy tốt hơn không? You see the better logic here, flows better, right? Xem thấy cái câu cuối của ý cuối của câu này nó sao? Oh, you found there's a problem here? Từ does ạ? Does. Does nó bằng với hence, vì thế, as a result, you know, hence as a result, does. Cái từ so có thể thay bằng từ in which được không ạ? Trong đó thì người ta mua nhiều thứ nhá. Well, you can change this one with in which, why not? Ngày nay con người ta sống trong những xã hội hiện đại mà trong đó họ thể mua nhiều sự đa dạng chủng loại những thứ này thứ kia mà rất là thông dụng ở những đất nước khác. Cũng được mà. Rồi nha, cái đến đoạn vì vậy nó đưa ra nhiều cái lựa chọn cho cư dân. Vì vậy ở cái này là thể hiện nhân quan hệ nhân quả nè. This one is like as a result, you know. It là cái sự phát triển đấy. It here is referred to what?
It here stand for the whole thing here. Cái chữ it này nó nhắc lại nguyên cả một cái đống ý trước đó luôn á. Những cái sự mà con người ta có thể mua được đủ thứ đồ xong rồi sống trong hiện đại vậy đó. They can buy any products in their own country. Okay, therefore people are saving for their lots of time, lots of là spoken language, ngôn ngữ nói nha. Therefore people are saving for their... Ủa tại sao em lại dùng hiện tại tiếp diễn đây? Nói về cái xu hướng hả? Why are you using present continuous here? Are you talking about trends? Yes. Thì cái hiện tượng này thì nó đang tiếp diễn, vẫn đang tiếp diễn. Ah, so this is a trend that's still going on, and you're using this one. Okay, I understand. I understand. Are saving their travel expenses. Is it saving for their travel expenses? Or saving their travel expenses? For something else? Tiết kiệm để mà cho các khoản chi tiêu đi lại, hay là tiết kiệm khoản chi tiêu đi lại để cho cái chuyện gì khác? Tiết kiệm cho kiểu đi lại. That's what you're asking. Saving for something. Their travel expenses. And also save. Tại sao này tiết kiệm thời gian? Why is it saving time here? Thì việc tiết kiệm đi lại, ví dụ như là mình có thể mua các sản phẩm của các đất nước khác ở nước của mình thì nó đương nhiên sẽ save time rồi. Mình không cần đi đến các nước khác để mua nữa. À thì hiểu rồi. Nếu mà con người ta mua được cùng sản phẩm trong đất nước của riêng họ thì nó sẽ tiết kiệm cái thời gian phải đi lại, và nó cũng tiết kiệm rất nhiều thời gian cho họ. Tiết kiệm cái chi phí đi lại và thời gian chứ. So basically, okay, they can buy the same product in their own country, so people are saving on their travel expenses and also on their time and travel expenses. Tiết kiệm lên trên cái thời gian và cái chi phí đi lại. Therefore, people are saving on their time and travel expenses. Saving for is different from saving on, you know. To save on fuel. Tiết kiệm nhiên liệu. To save on fuel. To save fuel. Or you can just say to save their time and travel expenses. Okay. Đơn giản, simple. Moreover, this development create many jobs today in every country. Wait, iPhone is small I, capital letter P, right? Chữ Y nhỏ, xong rồi chữ phone là chữ P lớn đúng không ta? Yes. Let me check. Oh, small letter I and capital letter P, you know, capital letter P. Chữ P lớn nha, và Y nhỏ nha. The Apple iPhone is an American. Wait, Apple is an American brand, but iPhone is their product. Cẩn thận. Cái Apple mới là tên cái công ty, còn cái iPhone là cái sản phẩm nha. American brand. And we don't say the Apple, we say Apple. It assembles in chains. It assembles in chains. Một công ty, một nhãn hiệu Mỹ nhưng mà nó sắp xếp mọi thứ ở trong những cái chu trình, những cái chuỗi. But it assembles in chains and sells throughout the world. Bán khắp thế giới, okay. This means the Apple company gives a lot of job in different countries. We don't say gives a lot of job, we say provide, you know.
Because you don't give jobs, you provide jobs. Không có cho công việc đâu, thực sự nó không xin cho vậy đó. Nó chỉ là cái sự mà hai bên cùng có lợi mà thôi, với người lao động và người trả công lao động. Basically, they don't give anything. They just provide something that people can use. It's of course one party is giving their energy and another party is giving the money. It's not something that you give for free, you know. Không phải cái gì mà mình cho miễn phí đâu, you know, có gì mình give. Provides a lot of jobs. A lot of is very spoken language. Rất văn nói cái này nha. Provide a significant number of jobs. Một cái lượng lớn công việc in different countries. Thầy thấy ý là em thấy cái đoạn này là bạn sẽ có hai ý. Ý là sẽ có hai cái lợi ích. Mà kiểu em thấy cái chữ moreover là giống như là cũng là cái ý đấy nhưng mà cao cấp hơn. Hay là nó cung cấp thêm cho cái ý trước ấy. Chữ nối là moreover. Ý là em nghĩ thế, không biết em có đúng here, không? what's wrong with this one? Ý là ở cái ý thứ nhất ý là bạn Thảo muốn nói là sẽ tiết kiệm được thời gian và cái chi phí. Và thời gian và chi phí. Sau cái ý tiếp theo này hơn là thế nữa. Thêm thế nữa. Moreover thực sự cũng được mà, đó gì đó. Moreover is like you provide a new point, something like that. I think moreover here is fine. Or if you want to, you can say additionally or in addition. To provide a new point to argue about, you know. Để cung cấp một cái luận điểm mới để mà tranh luận. You can use the word additionally or in addition. Thầy em thấy vẫn bị vướng ở chỗ cái từ does. What's wrong? Cái từ it đấy là nó đại diện cho cái It refers to the hướng whole phát triển. thing here. Nó đại diện cho nguyên đống cái này luôn á. Cái điều điều nếu mà này đại diện cho nguyên đống đấy thì nó cũng hợp lý thầy. Tại vì em nghĩ là ý của bạn ở đây có nghĩa là vì thế cho nên là cái xu hướng phát triển đấy nó tạo cái cơ hội thì đưa ra nhiều lựa chọn hơn cho công dân để người ta có thể mua nhiều sản phẩm hơn ở nước họ ấy. Không phải là cái ý ở trên. Ít ở đây là cái xu hướng phát triển đấy, là cái mà Alright, fine. Let's just make it simple. This development, okay? Khỏi phải refer. If you want to make it clear, you can just say this development, you know. Don't have to refer to anything beside, behind or in front of it, you know. Không cần phải tham chiếu nhắc lại cái gì đằng trước hay đằng sau đâu. Đi thẳng vào this development luôn cũng được nữa. Vì thế sự phát triển này. Vậy đi ha. Alright. What? Oh, why would you separate this one into two? Tại sao tách này ra vậy? Maybe just put them together, shall we? It's one paragraph, okay. Một đoạn ha. Another positive aspect is that by purchasing the same products, developing country citizens can access the same. Same là một cái từ khá là banh thấp nha mọi người. Same is actually quite low of the vocabulary.
Một cái khía cạnh tích cực khác là rằng bằng chuyện mà mua sắm cùng những sản phẩm giống nhau, những cái cư dân ở các quốc gia đang phát triển có thể tiếp cận những cái nhãn hàng chất lượng cao giống nhau như là ở trong các quốc gia đã phát triển. As in developed nation, which means as in the case of developed nation, như là trong trường hợp của những quốc gia đã phát triển như đó. Cái chữ in này là nó có lý do phải không đâu? As in developed nations. As a result, this also has erased the gap in living standards in different nations. Điều này nó cũng xóa đi cái khoảng cách về cái chuẩn sống ở những quốc gia khác nhau. Furthermore, phải dùng từ could này gì đấy. Sorry? Nghĩa là em nghĩ là phải dùng cái từ could hay là gì đấy cho nó, em cũng nghĩ là chưa chắc là đã xóa khỏi. Maybe you can soften the argument with could. This could also erase. Có thể đâu có chắc chắn là nó sẽ giảm đi cái khoảng cách mà của tiêu chuẩn sống đâu các bạn, đâu có chắc chắn đâu, tại là nhiều khi đồ giống nhau nhiều đấy nhưng mà con ta không đủ tiền mua thì sao? If it's not clear whether it will erase the gap in living standards, you know, because even though there are things everywhere, but what if people don't have enough money to buy it, and some people they just buy a lot, then the living standard is still like, you know, in different nations. Furthermore, this development is probably what? Lủng củng nè. This is not really good, not good flow. Đằng sau modal verb thì không thì động từ trở về nguyên mẫu nha. Remember, after modal verbs like can, could, shall, should, something, must, then all the verbs become like its original form. 3% rate for local producer. When an item is used anywhere, everywhere in the world, the manufacturing company will continually record an increase in sales and consequently boost the economy. Wait, the economy of what? The economy of the country, or the economy of the company? Kinh tế toàn cả kinh tế của đất nước. Để thấy không? Cái subject của cái chủ thể của cái hành động này nó không có giống nhau nè. See, it boosts the economy of the country, not the company, you know. Because if you write like this, people can be like, wait a moment, chờ chút coi, nó hơi confused chỗ này. Wait a moment, it's confusing here. Is it boost the economy of the country or boost the economy of the company? There you go. Boost the country's economy. In conclusion, we don't normally use the verb impact, you know. Mình không có thường sử dụng cái động từ to impact, you know. Mà thường nó theo cấu trúc là to have an impact on. Normally is we don't use the impact as a verb. We use impact as a noun in the form to have an impact on. Has
thầy ví dụ như là ý là Yes. bạn dùng cái globalization á, tức là Yes. có chắc là globalization không thầy? Tại em thấy là cái đề ra thì You're nó not so không mất. sure whether we're talking about globalization, right? The essay doesn't say clearly that it's globalization. So, don't put them in. Cái bài đâu có nói rõ là globalization đâu. Tự nhiên cái lật bài ngửa, thì cái lật bài ngửa luôn. You know? Nhưng mà bài này rõ ràng là nó là toàn cầu hóa mà thầy. Yes, nhưng mà nó không có nói rõ ra nó là globalization, cho nên thầy nghĩ là tốt hơn hết là cứ dùng cái development, cứ làm như bọn mình không biết đi. Tại vì cái This essay này doesn't specify that it's globalization, so I think it's safer to assume that you don't know. So the development. The growth of the world economy and câu này thì nó kém hơn hẳn so với những cái câu khác vậy ta? Why this sentence sounds a bit weaker or weaker than the other sentences? Nè, cái chỗ này em đã chỉ nên nhận định rồi nè. Cái chỗ này thực sự là cái câu này nó hoàn toàn không cần thiết và nó làm loãng cái bài. This sentence actually is unnecessary. It makes your essay much more dilute. It can decrease the clarity, you know, nó giảm cái độ mà rõ ràng của bài nha. So okay, it's good enough that it ends here. Kết thúc ở đây là được rồi. Dài dai dở không nên, you know. Alright, let's just see how many words. 240. Oops. Okay. Now, so maybe I shouldn't have done that. I shouldn't have done that, you know. Chết rồi. I shouldn't have done that. Ctrl Z. Loãng nhưng mà đủ. Hay vì là I hope this continue in the future. Tôi sẽ nói là hopefully. Instead of saying I hope, I can say moreover. Hopefully, this continues in the future in order to make a globe become a better place for human beings. Anyway, it sounds less personal now if you remove the personal pronouns I. Mình loại bỏ một cái đại từ nhân xưng I nó ra, nó nghe nó ít cái mang tính cá nhân hơn rồi đó. Cái bài nó nghe nó trịnh trọng hơn, bớt cá nhân hơn. Make the globe become a better Nghĩ là place. người ta cũng hỏi về cái opinion của mình ấy. Mình cũng nên thêm một vài ý. Nhưng mà ngay trên đây nó ghi là opinion rồi nè. Basically, the essay asks your opinion and you mention it here already. Đã rồi nè. có nghĩa là mình vẫn nhắc đến cái ý kiến cá nhân của mình nhưng mà bớt cái từ đại từ nhân xưng. Nói cách khác để mà nó loại được từ nhân xưng càng tốt. Còn nếu không á thì thôi, nhưng mà nói cách khác nó sẽ có thể làm tăng số điểm hơn chút xíu. Basically, if they ask for your opinion, you can mention with a personal pronouns I, yes, but it's better if you don't do that. Just write in a way that it's leave out the personal pronouns I, okay? To make the whole essay become more professional. Nghe chuyên nghiệp hơn. It looks more academic. Nghe trịnh trọng học thuật hơn. Alright, any question? No. Sure? Okay.
59. Perfect. Okay, now it's good enough. Time to rest, ladies. Okay, vậy thì thứ hai mình học speaking nha. Và thứ tư sẽ task 1, maybe. So basically, this one Cam 10 test. What test? Test 4, right? Test 4. Sắp xong một cuốn Cam rồi đấy. You're about to finish one Cambridge book. Wow. Okay. Congratulations. You finished today's lesson. Bye mọi người nha, thứ hai gặp lại nha. Yeah, bye. See you then. Bye mọi người. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.